Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Hôm nay Diễm chia sẻ cách làm món bánh đúc nóng tại nhà. Thì bánh đúc nóng làm đơn giản mà ăn cũng rất là ngon. Mình có thể dùng ăn sáng hoặc ăn trưa đều được. Trong video Diễm cũng chia sẻ cái cách mình làm bột bằng bột gạo pha sẵn hoặc là mình tự xay gạo luôn. Thì bây giờ mình cùng vào bếp làm món bánh đúc nóng với Diễm nha. Đầu tiên Diễm chia sẻ cách mình dùng bột gạo làm sẵn thì ở đây Diễm có cái gói bột gạo này. Thì để cho cái bánh nó dai ngon mình nên dùng cái bột gạo tẻ hay còn gọi là tinh bột gạo ha. Và để giúp cho bánh nó có cái độ mềm dai hơn, mình sẽ sử dụng thêm tinh bột. Thì Diễm có cái này là gói tinh bột củ dông ha, mình không có thì mình sử dụng tinh bột năng cũng được. Diễm cân ra đây 130g bột gạo tẻ, 20g tinh bột củ dông. Nếu mà mình thích dai hơn thì mình có thể điều chỉnh lại lượng tinh bột và lượng bột gạo. Diễm đông vào 800ml nước ở nhiệt độ phòng nha. Và mình khuấy ra cho đều. Thì cái bột gạo này cái mùi nó không có được thơm. Vì vậy mình khuấy ra, xong bây giờ mình sẽ để cho nó lắng lại đó. Rồi mình hớt, mình bỏ cái lớp nước ở trên. Cái thời gian là từ 1 cho tới 4 tiếng ha. Sau 4 tiếng thì mình thấy bột nó đã lắng xuống như vậy. Thì Diễm sẽ hớt bỏ cái phần bột ở trên. Mình đông ha. Thì mình hớt bỏ bao nhiêu mình sẽ thêm lại cái phần nước sạch bấy nhiêu. Thì Diễm đông ra được như vậy nè, mình lấy cái mức ngay đó ha. Rồi mình lấy cái nước sạch cũng nhiệt độ phòng luôn. Đúng bằng cái lượng nước hồi nãy mình bỏ đi Rồi mình pha vào trong bột. Để cho cái bột nó đậm đà hơn Diễm nêm vào 1/4 muỗng cà phê muối, 1 muỗng cà phê bột nêm gà, 1 muỗng canh dầu ăn. Mình khuấy lên cho thật là đều và mình để cho bột nó nghỉ khoảng từ 15 cho tới 30 phút thì mình mang mình đi khuấy được. Bây giờ Diễm chia sẻ cái cách mình làm bột bằng gạo nha. Diễm ở Na Uy, vì vậy Diễm tìm cái gạo basmati của người Ấn Độ là dễ nhất. Tại vì cái gạo này mình nấu ra cái cơm nó rất là khô xốp. Đối với những cái món bánh truyền thống của người Việt Nam mình thì nếu mình làm bằng gạo thì gạo càng cũ nè, cơm xốp khô lại làm ra cái bánh nó ngon ha. Diễm cân ra đây 130g gạo nha. Mình sẽ mang cái gạo này đi mình vo rửa cho sạch. Rồi sau đó mình cho vào tô mình ngâm. Thì cái thời gian ngâm tùy cái nhiệt độ nhà mình. Nhiệt độ nhà Diễm là 23 độ C Diễm thấy Diễm ngâm khoảng 6 tới 8 tiếng thì Diễm thấy cái gạo nó nở mềm để mình dễ xay. Nếu mà nhiệt độ nhà mình nóng hơn thì mình có thể ngâm 4 tiếng là được. Sau 6 tiếng mình mang mình đổ ra cho cái nước nó khô ráo ha. Và Diễm cho vào trong cái cối máy xay sinh tố với Diễm xay. Cái lượng nước mình cho vào thì tùy cái cối xay của mình nha. Mình cho vừa đủ thôi, mình cho nhiều quá thì lúc mà mình xay cái hạt gạo nó khó nát hơn. Máy xay sinh tố của Diễm thì Diễm bật cái chức năng là xay smoothie ha. Và Diễm xay một lần thì một lần nó xay là 30 giây Thì Diễm thấy là cái gạo này nó nhuyễn đủ. Nếu mà mình xay mình thấy chưa nhuyễn thì mình cứ xay thêm. Đổ bột ra tô và bây giờ mình để bột ở đây khoảng từ 8 cho tới 12 tiếng để mình giống như là mình tẻ nước một lần giúp cho cái bột của mình nó dai hơn. Nếu mà nhiệt độ của nhà mình nóng trên 30 độ C thì mình nên cất vào trong tủ lạnh. Sau 12 tiếng thì mình thấy bột nó đã lắng xuống như vậy. Bây giờ mình chắc bỏ cái phần nước trong ở trên nha. Sau khi mà Diễm chắc bỏ xong bây giờ Diễm sẽ cân lại xem cái bột này nó được bao nhiêu. Thì Diễm cân nó được là 330g. Cái này không cần phải chính xác nha, tại mình sẽ thêm nước vào nữa đó. Mình đông nước vào làm sao mà cho tổng cái lượng bột mình thu được cộng với nước sẽ là 930g là vừa chuẩn nha. Sau khi mà đông nước xong Diễm cũng cho vào 20g tinh bột củ dông ha, 1/4 muỗng cà phê muối, 1 muỗng cà phê bột nêm gà và 1 muỗng canh dầu ăn. Rồi mình cũng khuấy đều lên, mình để ở đây cho bột nó nghỉ 15 tới 30 phút là mình mang lên bếp mình khuấy. Bây giờ mình đi chuẩn bị làm cái nhân thịt. Thì Diễm có 15g nấm mèo ha, mình cho nước vào mình ngâm. Thì thời gian ngâm không có chính xác, quan trọng là mình thấy cái nấm mèo của mình nó nở ra là được. Diễm ngâm khoảng 30 phút.
Sau 30 phút á, mình mang mình đi rửa lại cho sạch ha. Mình bỏ cái cuống của nó đi. Và mình có thể bằm nhuyễn bằng dao, hoặc như Diễm nhanh hơn á, thì Diễm cho vào trong cái cối xay này nè, Diễm xay. Mình xay vài lần á, cho nó nhuyễn ra như vậy là được. Bắt một cái chảo lên bếp á, Diễm cho vào 2 muỗng canh dầu ăn, 20g hành tím băm. Bật bếp lên á, mình để cái lửa lớn và mình sẽ phi cho cái phần hành tím này nó chuyển sang cái màu vàng nhạt cho nó thơm á. Đó, như vậy là được, đừng có để vàng quá thì cũng dễ bị khét. Diễm cho vào 400g thịt heo xay, thịt có nhiều mỡ thì làm cho cái nhân của mình nó ít bị khô hơn. Mình chiên lửa lớn nha, cho cái thịt nó săn lại. Đó, như vậy thì Diễm thêm vào 100ml nước. Mình cho nước như vậy á, giúp cái thịt nó mềm và nó cũng không có bị khô. Mình nêm thêm 1/4 muỗng cà phê muối, 10g dầu hào, 1 muỗng cà phê bột nêm gà. Và mình sẽ nấu cho cái phần nước á, nó rút hết vào trong phần thịt ha. Mình để lửa lớn đi cho nó nhanh. Khi mà mình kiểm tra mình thấy là nước á, nó rút như vậy thì lúc này á, Diễm mới lấy cái phần mà nấm mèo hồi nãy mình đã xay rồi đó, mình cho vào. Và mình cho thêm 1/2 muỗng cà phê tiêu ha. Đảo lên cho thật là đều. Cho nấm mèo nó chín sơ khoảng 1 phút á. Mình kiểm tra mình thấy không còn nước á, và dầu nó chảy ra như vậy thì cái nhân của mình nó rất là thơm. Và mình nhắc khỏi bếp được. Diễm đi làm tiếp cái nước mắm. Thì bắt một cái nồi nhỏ lên bếp á, Diễm cho vào 300ml nước, 30g đường. Và mình nấu cho cái phần nước này nó sôi lên đường tan ha. Khi mình kiểm tra mình thấy đường nó tan và nước nó sôi lên á, thì mình cho nước mắm, Diễm cho vào 35g. Mình có thể điều chỉnh lại ha, tại tùy nước mắm nó mặn với lại nó lạc đó. Và tiếp theo là 12g giấm. Rồi mình để cho cái nước mắm thì nó sôi lại, nhắc khỏi bếp. Vậy là mình đã xong cái phần nước chấm. Bây giờ mình đi khuấy bột nha. Diễm dùng cái đồ khuấy này nè. Nếu mình không có thì mình dùng đũa hoặc đũa bếp cũng được. Bật bếp lên đó, mình để cái lửa lớn nhất. Và mình khuấy cho thật là đều tay nha. Mình khuấy cho tới khi mình thấy ở bên dưới mình cảm nhận là bột nó chín đó, rất là trơn đó. Dở lên mình thấy như vậy thì lúc này mình hạ liền xuống cái lửa trung bình nhỏ. Và mình khuấy thiệt là nhanh tay, tại vì bột nó rất là mau đặc. Nếu mà mình khuấy chậm thì nó không có được mịn á. Đó, nó đặc nhanh lắm. Thì bắt đầu từ cái lúc bột đặc á, mình nên chỉnh lửa lên cao cao tí xíu cho cái bột này nó sôi á. Thì như vậy á, bột nó mới chín được. Mình nấu khoảng thêm từ 30 cho tới 1 phút nữa ha. Mình có thể nếm thử, mình thấy cái bột nó trong, nó mềm, nó thơm là được. Chứ mà ăn mà mình còn cảm nhận cái bột khô là nó chưa có chín nha. Vì là bánh đúc nóng á, vì vậy mình khuấy bột xong là mình ăn liền. Hoặc là mình cũng có thể để cho nó nguội thì cái bột nó sẽ săn lại hơn, tùy mình thích. So sánh hai công thức pha bột á, thì Diễm thấy tất nhiên là cái bột gạo mình tự xay á, nó sẽ ngon, nó thơm hơn nhiều là bột gạo mua sẵn ha. Khi ăn á, thì mình múc ra chén á, rồi mình cho thịt lên nè, chan nước mắm ha. Nước mắm thì mình chan nhiều, nước mắm thì nó lạc á, mình chan nhiều như vậy nó mới ngon. Rồi mình cho thêm ngò rí nè, và đặc biệt là hành phi ha, có hành phi nhiều nhiều rất là thơm. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em có được những chén bánh đúc nóng thiệt là ngon. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.